为增加解救老师的成功率，萧炎前往四方阁住下，萧炎即将离去。孰料竟被冰河或丹塔的考核，才有角逐最后冠军的资格，竟为夺取焚诀找上了他。Lúc này, vừa lấy được địa tâm hồn tủy ngàn năm hiếm gặp, thì phía sau, một tên trung niên đã đi tới thanh âm dọa nạt nói: "Tiểu tử, chia một nửa địa tâm hồn tủy cho ta có thể cho ngươi rời đi." Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng quay đầu lại, sát ý trong mắt liền tỏa ra. Ngay sau đó, từ nơi anh ấy đang đứng, một đạo thân ảnh như tia chớp xoẹt qua, nháy mắt đã phóng về phía tên gia hỏa kia rồi tung quyền. Thấy vậy, tên gia hỏa kia cũng ngay lập tức dùng ra lực lượng mạnh nhất để đón đỡ. Trong khoảnh khắc hai bên va chạm, lão gia hỏa kia liền bị chấn bay ngược lại. Rất nhanh, hắn ta đã thở hổn hển nói: "Tiểu Hữu, việc này là lỗi của ta, địa tâm hồn tủy này tất cả đều thuộc về ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng nói: "Nằm mơ." Lời vừa dứt, Tiêu Viêm đã liền thuấn di, nháy mắt sau một đòn bắt cực băng đã liền tung ra. Chỉ trong nháy mắt, tên kia đã liền bị Tiêu Viêm chấn bay xuống mặt đất. Thấy thế, tên kia gần giọng quát: "Nhãi con, lão phu sẽ đợi ngươi tại Thánh Đan Thành." Dứt lời, lão ta liền bóp mạnh viên đá không gian trong tay, rồi lập tức rời khỏi đan giới. Nhìn hắn ta rời đi, Tiêu Viêm nhếch miệng một cái, đang định quay đầu lại thì ở phía xa có ba đạo thân ảnh đột nhiên xuất hiện. Sau đó, ở giữa trung tâm, thanh âm thần nhàn vang lên nói: "Tiêu Viêm, xem ra may mắn không mỉm cười với ngươi rồi. Đây là chỗ dựa của ngươi sao? Lấy mạng ngươi như vậy là đủ rồi." Dứt lời, cây quạt trong tay thần nhàn vung lên, tích tắc sau, hai tên lão giả bên cạnh thần nhàn đã liền độc thân lao về phía Tiêu Viêm chộp lấy. Đáng tiếc, tốc độ của Tiêu Viêm cũng rất nhanh, chỉ một cái lách nhẹ, anh ấy đã khiến hai lão gia hỏa kia chệch hướng. Tuy nhiên, hai cái lão gia hỏa kia thì vẫn chưa dừng lại. Rất nhanh, hắn ta đã lại một lần nữa lao về phía Tiêu Viêm tiếp tục công kích. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích đỏ rực của hai tên kia đồng thời lao tới, bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, ngay lập tức hỏa diễm bạo phát, một màu xanh huyền bí đã liền phóng ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung động nơi này cũng lập tức bạo phát, kinh khí khuếch tán ra xung quanh, làm khu rừng như chấn động. Thế nhưng, sau một đòn đó, hai tên kia đã lại một lần nữa lao về phía Tiêu Viêm mà cuốn lấy. Thế thế, Tiêu Viêm cũng động thân, chỉ trong nháy mắt, Địa Yêu Khôi đã xuất hiện, rồi lập tức lao tới hung hăng của một tên va chạm, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Còn mình, Tiêu Viêm cùng tên còn lại giao chiến vô cùng ác liệt. Sau một hồi, hắn ta tức giận rồi gầm lên quát lớn, một đòn toàn lực thi triển đánh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng ngưng tụ lại một đòn mạnh mẽ. Thế nhưng, khi công kích của đối thủ phóng tới, Tiêu Viêm lại đột nhiên thuấn di biến mất. Nháy mắt sau, đòn công kích kia đã bắn mạnh xuống mặt đất, khiến một vụ rung động bạo phát. Còn Tiêu Viêm, anh ấy bây giờ đã hướng về phía thần nhàn. Thấy vậy, thần nhàn cũng vận toàn lực đỡ lại một đòn mà Tiêu Viêm chuẩn bị đánh tới. Trong khoảnh khắc va chạm, kinh khí tung bay tứ tán, thần nhàn bị chấn bay xuống dưới. Nhìn thần nhàn bị Tiêu Viêm đánh trọng thương, tên kia tức giận gầm lên, đại đao trong tay xuất hiện, liền lao về phía Tiêu Viêm mà công kích. Đối diện với nó, hai mắt Tiêu Viêm khẽ nhắm lại, sau đó Thiên Hỏa Tâm Huyền Biến đệ nhất biến thi triển khiến thực lực tăng vọt. Ngay sau đó, anh ấy cầm trọng xích trong tay, hung hăng cùng đối thủ va chạm. Trong khoảnh khắc ấy, một tia lửa lóe lên, tên kia bị chấn bay về phía sau. Thấy vậy, tên gia hỏa hộ vệ của thần nhàn tức giận, hắn ta lập tức quyết định sẽ thi triển toàn lực, một đòn tuyệt sát trong nháy mắt đã ngưng tụ lại. Đáng tiếc, trong lúc hắn còn đang ngưng tụ thì Tiêu Viêm thân hình đã biến mất, mục tiêu chính là cái tên thần nhàn yếu ớt. Chứng kiến hành động của Tiêu Viêm, thần nhàn sợ hãi nói: "Ngươi dám lấy mạng ta, Huyền Minh Tông nhất định sẽ không bỏ qua cho ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm nhếch miệng nói: "Kiếp sau đầu thai nên nhớ lúc dùng thủ đoạn cần thêm chút tâm tư mà nghĩ đến hậu quả." Dứt lời, trọng xích trong tay Tiêu Viêm như bùm cháy rồi ầm ầm đập xuống đỉnh đầu của thần nhàn, không hề thương tiếc. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc ấy, bất chợt phía xa một thanh âm vang lên quát: "Thổ Huyền Địa Hỏa Thuẫn!" Dứt lời, một bức tường đất cũng liền hiện lên. Khi trọng xích đánh vào, bức tường kia lập tức tan vỡ, Tiêu Viêm cũng bị hất văng ngược lại. Tuy nhiên, trong tình huống đó, Tiêu Viêm cũng đã kịp đánh ra ám kình vào người thần nhàn, khiến hắn ngất lịm. Đồng thời, trọng xích một lần nữa phóng ra, anh ấy mạnh mẽ ngạnh kháng một đòn toàn lực tới từ tên gia hỏa phía sau. Trở xích chạm nhau, tức thì tạo ra một thanh âm trầm thấp nặng nề vang vọng trong không gian, kình phong hung hãn như gió bão cuồn cuộn quét ngang. Sau khi thân hình ổn định, ánh mắt Tiêu Viêm mới nhìn ra xa thì thấy Tống Thanh cùng Tào Dĩnh đã xuất hiện. Ngay lập tức, Tống Thanh liền hướng về phía Tiêu Viêm và nói vài lời giải thích cho thần nhàn. Đáng tiếc, Tiêu Viêm chẳng thèm quan tâm, ánh mắt liền hướng về phía Địa Yêu Khôi cùng một lão già đang giao chiến. Rất nhanh, anh ấy đã thu Địa Yêu Khôi lại để nó chắn trước người mình. Thấy vậy, tên kia mau chóng phóng người về phía thần nhàn đang nằm thoi thóp. Khi hắn lại gần, lập tức nhận ra kinh mạch của thần nhàn đã bị chấn nát. Lúc này, hắn ta mới tức giận gầm lên quát: "Tiểu tử, ngươi đã đánh nát kinh mạch của thiếu tông chủ rồi sao?" Nghe được thanh âm rít gào của lão giả, sắc mặt của Tống Thanh khẽ cau lại. Hắn không ngờ được Tiêu Viêm lại ra tay độc ác đến vậy. Ở bên cạnh, Tào Dĩnh bây giờ mới lên tiếng nói: "Sự tình đã trở nên như vậy, ai cũng không có biện pháp vãn hồi. Sau này hãy đưa thần nhàn đến đan tháp nhờ giúp đỡ, nói không chừng có thể trị liệu cho hắn."
Điều chúng ta cần làm là phải đem vật phẩm trong nhiệm vụ thu vào tay, mọi người cùng nhau đánh bại hung thủ kia sẽ có nhiều phần thắng hơn, không biết Tiêu Viêm tiên sinh có hứng thú hay không? Đa tạ Tào tiểu thư có ý mời, nhưng lâu nay ta đi lại một mình đã trở thành thói quen, không thích cùng người khác kết bè kết đội, đành phải xin lỗi. Dứt lời, Tiêu Viêm chấp quyền định xoay người đi, thì bất chợt anh ấy cảm giác được có một đạo năng lượng linh hồn công kích vào đại não của mình, khiến Tiêu Viêm giật mình. Khi anh ấy nhìn về phía xa, thì Tiêu Viêm bất chợt thấy một thân ảnh hắc bào đang đứng ở một nơi rất xa, nhìn về phía mình. Còn Tống Thanh, hắn thấy Tiêu Viêm như vậy thì liền nhìn Tào Dĩnh nói: Dĩnh Nhi, nếu hắn không biết phân biệt nặng nhẹ, vậy khỏi cần phí lời thêm làm gì, đến lúc gặp khó khăn, tự hắn sẽ phải cầu cứu chúng ta. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng chẳng để ý, anh ấy chấp quyền nói: Chuyện hôm nay dừng ở đây đi, cáo từ. Dứt lời, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm liền phóng đi. Ở phía dưới, hai lão gia hỏa kia tức giận đuổi theo Tiêu Viêm, đáng tiếc tốc độ của bọn hắn là quá chậm. Tích tắc sau, Tiêu Viêm đã biến mất ở nơi cuối chân trời. Cũng trong lúc đó, ở tại bên trong một tòa cung điện rộng lớn, Tưởng Nhiên lâu lắm bây giờ mới xuất hiện, phía sau nàng đang có một thằng đệ đấm bóp rất nhiệt tình. Vừa ăn, Tưởng Nhiên vừa lẩm bẩm nói: Đợi ta ăn no, tìm được người rồi sẽ mang ngươi an toàn rời khỏi nơi này. Yên tâm đi, chỉ là phá vỡ không gian thôi, đó là sở trường của ta. Nghe vậy, tên đằng sau Tưởng Nhiên chỉ biết thở dài, mặt ỉu xìu mà thôi. Cũng trong lúc đó ở một nơi khác, Tiêu Viêm lúc này đang ở gần một cái hồ nước lớn. Tại đây, Tiêu Viêm rất nhanh đã phát hiện ra bảo vật quý báu, đó chính là đan linh tương. Thế nhưng, theo suy đoán của anh ấy, ở nơi này nhất định có ma thú thủ hộ. Bởi thế, Tiêu Viêm cũng cẩn thận từng bước tiến gần. Sau đó, anh ấy liền chôn một góc dược liệu ở gần hồ nước, dùng mùi hương của nó dụ ma thú chui ra. Và quả nhiên không lâu sau, ở dưới mặt nước, một con huyền thủy thổ dao đã liền phóng người lên, đi về phía gốc dược liệu Tiêu Viêm đã sắp xếp. Sau đó, khi nó hít hà gốc dược liệu kia, nó cũng lập tức rơi vào tình trạng mê man rồi ngã xuống. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền chớp lấy thời cơ, bàn tay khẽ động, một cỗ hấp lực liền phóng vào bên trong cái hồ kia, rồi nhanh chóng thu lấy đan linh tương và rời đi. Cũng trong lúc đó, bên trong một khu rừng quỷ dị, toàn bộ nơi này đã bị ánh tím bao phủ, đám người Tống Thanh cùng Tào Dĩnh đã bị tập kích và có không ít người đã ngã xuống. Khoảnh khắc đó, bọn họ vô cùng sợ hãi, mau chóng tựa lưng vào nhau, nhìn xung quanh nơi này. Thế nhưng, bọn họ vẫn chưa thấy hung thủ xuất hiện. Còn Tiêu Viêm, không lâu sau, anh ấy cũng đã tới gần nơi mà đám Tào Dĩnh đang bị bao vây. Nhìn màn ánh sáng màu tím chớp mắt, Tiêu Viêm liền nhận ra cái kết kính này y hệt như thứ mà mộ cốt lão nhân đã từng thi triển. Tới đây, Tiêu Viêm hiểu đám người kia đang gặp nguy hiểm, bởi vậy anh ấy liền tìm cách giúp đỡ. Còn bên trong không gian kia, sau khi khiến đám người Tào Dĩnh sợ hãi, cái bóng đen kia bây giờ mới xuất hiện. Thấy vậy, một người ở dưới thanh âm vang lên nói: Các hạ, ngươi là có ý gì? Chẳng lẽ muốn ở nơi này xuất thủ đối với chúng ta sao? Đúng vậy, vì vị trí quán quân kia, ta cũng chỉ có thể sử dụng thủ đoạn như vậy thôi. Không biết các hạ là ai? Nếu ngươi lấy mạng ta, cũng không sợ đan tháp truy sát sao? Nếu người nơi này đều bỏ mạng, như vậy đan tháp làm sao mà biết? Chúng ta nhiều người như vậy mà còn sợ ngươi sao? Nghe vậy, tên hắc bào người của hồn điện kia cười nhẹ. Sau đó, khi hắn ra lệnh, từ trong bóng tối đột nhiên xuất hiện rất nhiều đạo thân ảnh lao ra, chỉ trong nháy mắt đã lại một lần nữa lấy mạng không ít người. Thế vậy, đám người Tống Thanh sợ hãi, ngay cả Tiêu Viêm đang ẩn nấp cũng phải giật mình. Càng kinh khủng hơn, khi tên kia vẫy tay, Tiêu Viêm liền nhìn thấy có một vài gã luyện dược sư thân hình cũng lập tức tan biến. Tới đây, Tiêu Viêm khẳng định tên này chính là đấu tôn cường giả. Còn tên hắc bào kia, rất nhanh, sau một hồi võ mồm, hắn ta cũng liền tiến lên hướng về phía đám người Tào Dĩnh mà đi tới. Thế nhưng, khi hắn đi tới gần đám người Tào Dĩnh định lấy mạng bọn họ, thì chợt dừng lại, thanh âm vang lên quát: Lăn ra đây cho ta! Âm thanh vừa dứt, không đợi hắn phi thân lùi về phía sau, thì bên trong không gian kia, thân ảnh Tiêu Viêm đã liền xuất hiện. Sau đó, trọng xích liền vung ra, đánh về phía đối thủ. Phải liệu rằng Tiêu Viêm cùng đám người Tào Dĩnh có thoát được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 122 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!